Thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long Vlog xin tiếp tập 12 giảng về đời Thượng Nương. Lời ông Thanh Sĩ: chúng sanh được thay hồn đổi xác, tùy thiện căn làm Phật làm tiên. Đó mới tri rõ việc cơ huyền, trong bá tánh bình yên vô sự. Thanh Long xin nhờ các bạn một đăng ký và một rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Tiếp tập 12 giảng về đời Thượng Nương. Con người được thay hồn đổi xác và phản lão hoàn đồng. Long Hoa hội xem vào quý báu, Phật thần thông phản lão hoàn đồng. Kim liên đua nở núi sông, hào quang Phật rọi dẫn lòng ngũ vân. Ngày ngày được hầu cần bệ ngọc, rất tội lòng mưa gốc gội nhuần. Đến khi nào loạn quỷ tà, có bầu linh dược của bà cứu cho. Đời Nương hạ một lần giải thoát, cảnh Thượng Nương an lạc nhà nhà. Khắp thế giới an cư lạc nghiệp, đời thượng cổ giữ theo nề nếp. Cách ở ăn bạch thịt khôn ngon, cả gái trai chẳng có lăng loàn. Bỏ thôi mới văn minh cặn bã, tu cho sống sót mà coi người thượng cổ hẳn hồi tài ba. Dựng lên quốc triệu dân nhà, ngồi đường mỹ tục trong nhà thuần phong. Hòa hợp nhau chẳng có tư riêng, đời bình trị nhà không đóng cửa. Giữ thức lệ cách ăn thói ở, chẳng lưu manh gian trá mỹ dân. Đời giải đầy báu ngọc châu trân, không có kẻ gian thần dòm ngó. Đức Thánh Chúa như trang vua võ, trị vì dân lớn nhỏ an cư. Nhờ từ bi Phật xuống phước dư, cho bá tánh được câu hạnh phúc. Và lời ông Ba Thới: đời này nặng việc thuế sưu, Thượng Nương thông thả oán cừu cũng không. Nghiêu ngao rau bắt hò đông, trầm ngâm như gã tử phòng sáu tiêu. Năm hồ bốn biển tiêu diêu, vui vầy đất thuấn trời nghiêu khỏe lòng. Ở ăn trên dưới giữ đồng, thánh quân giết chánh trời thần thuận trung. Tiếp lời ông Thanh Sĩ: Đức Thánh Chúa noi theo Nghiêu Thuấn, đời An Khương gầy dựng tội trung. Khắp thần dân hưởng sự thông dung, cả muôn họ vui mừng hả dạ. Đời hiền đức gìn theo phong hóa, khắp hoàn cầu một dạ yêu nhau. Lập đời thượng cổ huy hoàng, dưới trên hòa thuận gia đàn ấm no. Mùi bát nhã thơm tho khắp chốn, tam giáo đều một bổn thủy nguyên. Thánh tài xuất thế bình yên, an bang tế thế vô biên trí màu. Khắp thiên hạ cúi đầu khâm phục, cả hoàn cầu giáo dục như nhau. Đại đồng bác ái thanh cao, Phật trời phân định nước nào cũng tu. Thương lẫn nhau không thù không oán, xớt ngọt bùi giới hạn nào phân. Sạch lòng chẳng chấp ngũ nhân,
trên vua ngay thẳng, dưới thần cúc cung. Trong gia đạo ngồi cùng lăng quốc, nhường nhịn nhau ở thật ăn ngay. Đâu đâu thạnh trị trong ngồi, từ trên nhân vật đến loài cỏ xanh. Cũng được hưởng góc trăng đầm ấm, và tươi cười đượm thắm hoa sinh. Vấn đề tam giáo uy nghiêm của ông Thanh Sĩ vừa nói trên, và ông Ba Thới cũng nói với những câu sau: qua ngày sau không miễu không đình, hội tề công sở nhất tình quốc gia. Nước Tây Phiên nhà thờ không cha, niệm trời niệm Phật quốc gia an nhàn. 18 nước như con một nhà, điều thời niệm Phật Di Đà công phu. Như thế chúng ta cũng thấy rằng ông Thanh Sĩ nhận định huyền cơ nhất nhất đều phù hợp với sự nhận định tiên tri của ông Sư Vải Bán Khôi, ông Ba Thới và Đức Huỳnh giáo chủ, nghĩa là cả phái Phật Thầy Tây An. Ông Thanh Sĩ cũng như ngài trong phái Phật Thầy cho biết, người đời thế nào cũng sắp đến cơ tận diệt, và hội Long Hoa sắp mở ra để chọn người tài đức. Nhưng ngày giờ không ông nào dám nói tứ thánh đã than, thiên cơ bất lậu. Đến ông Thanh Sĩ cũng thú nhận là không dám bàn. Thiên cơ Tây chẳng dám bàn, chỉ đem ý nghĩa phổ tròn vậy thôi. Không dám định ngày giờ, nhưng ông nói rằng thế cuộc đã cận lắm rồi. Ngày nay thế cuộc hầu gần, ráng mà để dạ ân cần chùi lâu. Hay là từ đây đến việc không lâu, tu đừng mạnh yếu nản sầu bên lưng. Chín mùi trái nọ muốn rơi, mà còn chim chuột khuấy chơi lỡ làng. Hoặc giả đời nay như trái chín mùi, sao còn lắm kẻ ham vui lợi quyền. Và đây một tin quan trọng mà ông báo trước cho người đời, sớm liệu lấy thân tu hành tinh tấn. Than ơi sắp khởi ngồi chiến quốc, vận Nam Bang quả đất trung ương. Bài thi khoáng thủ đã tặng vị bác sĩ nọ ở Sài Gòn, và lời ông Ba Thới: trong 2000 năm tận thế đến nơi, trong trần khởi động cuộc phong ba, hai lễ trầm thân với nghịch hòa. Ngàn việc cao sang như mộng ảo, năm điều giới lực tở châu xa. Tặng kim bởi quả kim điêu xảo, thế cổ hồi nhân cổ thật thà. Đến lúc nhân nhi châu nhi hường phượt thủy, nơi nơi hãy tỉnh dốc Nam Kha. Ông Thanh Sĩ cho biết với câu khoáng thủ trong 2000 năm tận thế đến nơi. Và tiếp chương 6, phần giải thuyết người có điềm lành của cô Trúc Lâm Nương. Thế nào là người có điềm lành, và điềm lành với huệ khác nhau như thế nào? Như chúng ta đã biết, người có huệ và người tự tâm sáng tỏ. Và cho ta có huệ phải tu luyện phép lục độ, lắng lặng cái tâm, nghĩa là nói theo danh từ Phật học, do tự lực mà có. Còn người có điềm lành là người nhờ có một vị siêu nhiên nào tiếp điển cho, nghĩa là sự sáng tỏ do tha lực mà có.
Bởi thế, người có huệ thì sự sáng tỏ giờ phút nào cũng có. Còn người có điềm lành thì sự sáng tỏ chỉ có trong những lúc được tiếp điển. Người có điềm lành chẳng những khúc khác với người có huệ mà cũng khác với người đồng bóng và người cầu cơ. Về đồng bóng thì phải thượng sát. Mỗi lần muốn cầu một đấng thiêng liêng nào đó, người thượng sát mỗi lần lên là ở ngáp, biểu hiện một trạng thái không còn tự biết mình, vì phần xác đã cho đấng thiêng liêng nào đó mượn rồi. Thế cho nên khi đấng thiêng liêng thăng thì phần xác không còn nhớ những điều gì của mình đã làm hay nói trong lúc lên đồng. Người có điềm lành thì không thế. Khi muốn ra bài thi hay giảng về điều chi thì người tiếp điển không có đổi trạng thái, vẫn ngồi nói năng như bình thường. Người có điềm lành thì khác với lối cầu cơ. Ở chỗ cầu cơ phải có đàn cơ đồng tử. Mỗi lần cầu, mỗi lần phải nguyện vái và muốn cầu phần trong thiêng liêng nào thì nguyện thỉnh phần thiêng liêng ấy. Bởi thế, một đàn cơ có thể tiếp nhiều vị thiêng liêng xuống cơ, còn người có điềm lành thì không thế. Bất cứ giờ phút nào họ muốn cầu một việc gì thì người có điềm lành được vị thiêng liêng tiếp điển ngay, và chỉ có một vị thường trực, cũng có khi một phần thiêng liêng khác tiếp điển. Như trường hợp này rất ít xảy ra. Một điều kỳ diệu là những người tiếp điển lại vốn là người ít học, hay học cũng ở một bậc phàm nhân. Ấy thế mà khi được tiếp điển thì sáng tỏ một cách lạ thường, viết văn thơ lưu loát. Chưa hẳn người có học uyên bác hay người những tay thi bá sánh kịp. Chẳng những bài thi thoăn thoắt siêu nhiên mà còn đượm màu huyền cơ màu nhiệm. Óc phàm không thể lường nổi, bởi thế những người đến thử thách đều phải ngạc nhiên trước những phút người được tiếp điển, mà bình sinh họ biết sức học hỏi, hiểu biết không đến đâu. Đó là một điều huyền cơ mà các đấng thiêng liêng thể hiện để thức tỉnh người đời trong thời kỳ mạt Pháp này. Một điều ai ai cũng phải kinh ngạc là người được tiếp điển giải thuyết về tận thế và hội Long Hoa rất phù hợp với sấm trạng trình hay những điều tiên tri của các bậc siêu phàm đã cho biết. Phải chăng cơ tận diệt đã gần mà người có điềm lành xuất hiện rất nhiều? Trong số đó, những người xin giới thiệu cô Trúc Lâm Nương ở Gia Định mà nhiều người được biết. Vậy cô giải thuyết về tận thế và hội Long Hoa như thế nào? Vâng, Thanh Long xin kết thúc tập 12. Xin các bạn một đăng ký và rung chuông để xem tiếp phần 13 giải thuyết về tận thế và hội Long Hoa. Cô Trúc Lâm Nương cũng giải thích rằng thời kỳ này là thời kỳ mạt Pháp, cuộc đời sẽ tiến đến cơ tận diệt, mà đó cũng qua là luật tuần hoàn đã định. Vì chúng sanh quá đánh xây trần trượt, gây nhiều quả báo, cho nên hễ vay bao nhiêu thì trả nặng bấy nhiêu. Trong bài Nhân Xuân vấn đáp,
cô mượn lời xuân mà tỏ bày cái siêu màu ấy. Vâng, thưa các bạn, còn tập 13 giải thuyết về tận thế và hội Long Hoa, và tiếp đến quyển thứ 2 tận thế và hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Quyển 2 sao lưu bản chính. Vâng, xin các bạn một đăng ký và rung chuông để xem quyển thứ 2 sao lưu của tận thế và hội Long Hoa. Thanh Long Vlog xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc, gặp nhiều thành công trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin đa tạ và xin cảm ơn quý vị cùng các bạn.